Con đã bao giờ trong một khoảnh khắc rất bình thường vô tình nhìn xuống lòng bàn tay của mình rồi chợt tự hỏi, liệu những đường chỉ tay này thật sự chỉ là ngẫu nhiên thôi sao? Hay sâu bên trong đó là những điều mà cuộc đời muốn nói với con? Nhưng đến tận bây giờ, con mới bắt đầu đủ trải đời để hiểu ra. Có những dấu hiệu trên cơ thể thoạt nhìn tưởng rất bình thường, nhưng càng sống, càng đi qua đau khổ, càng nhìn lại, ta mới nhận ra mọi thứ dường như đã được sắp đặt từ rất lâu rồi. Và trong vô số những đường chỉ tay ấy, có một dấu hiệu đặc biệt, một dấu hiệu mà rất nhiều người từng nhìn thấy, nhưng chưa bao giờ thật sự hiểu hết ý nghĩa của nó. Đó chính là dấu chữ X trong lòng bàn tay. Nghe thì đơn giản, nhưng người xưa lại cho rằng đây không phải dấu hiệu xuất hiện ngẫu nhiên. Có những người mang dấu chữ X thường sống rất khác số đông. Họ sống tình cảm hơn, suy nghĩ nhiều hơn, nội tâm sâu hơn. Và lạ lắm con à, rất nhiều người trong số họ đều từng trải qua những năm tháng vô cùng đau khổ. Có người cả đời sống tử tế nhưng luôn chịu thiệt. Có người hết lòng vì gia đình nhưng lại không được thấu hiểu. Có người bề ngoài cười rất nhẹ nhưng bên trong lại mang những vết thương không biết kể cùng ai. Và điều khiến họ đau nhất không phải là cực khổ, mà là họ không hiểu vì sao mọi chuyện ấy lại xảy ra với mình. Thầy từng gặp rất nhiều người như vậy. Họ ngồi trước mặt thầy, ánh mắt rất buồn. Rồi hỏi một câu mà nghe xong thầy im lặng rất lâu. Thầy ơi, con sống không hại ai. Vì sao cuộc đời lại bắt con khổ nhiều như vậy? Có những nỗi đau không thể giải thích bằng vài lời, nhưng cũng có những đau khổ không hề vô nghĩa. Đôi khi, người phải trải qua nhiều biến cố nhất lại chính là người đang mang một hành trình rất đặc biệt. Và dấu chữ X, theo góc nhìn của nhân tướng học phương Đông, cũng như những triết lý sâu xa về nhân quả, được xem như một dấu hiệu của những con người như thế. Những con người đến cuộc đời này không phải chỉ để sống một cuộc đời bình thường, mà để học những bài học lớn hơn, sâu hơn và đau hơn, để rồi sau tất cả, họ trở thành phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình. Nếu hôm nay con vô tình nghe được video này, thì có thể đó cũng không phải là ngẫu nhiên. Biết đâu, đây chính là lúc cuộc đời muốn con dừng lại một chút để nhìn sâu hơn vào chính mình. Và nếu con tin rằng mọi chuyện xảy ra trong đời đều có nhân duyên của nó, hãy để lại một câu: con tin vào nhân quả. Để thầy biết, ở đây có bao nhiêu người đã từng đi qua đau khổ nhưng vẫn chọn sống thiện lành. Và đừng quên nhấn thích video, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến những người đang mang nhiều nỗi niềm trong lòng. Biết đâu, họ cũng đang cần một lời để chữa lành, giống như con lúc này. Con biết không, trong cuộc đời này, không có sự xuất hiện nào là hoàn toàn ngẫu nhiên. Một chiếc lá rơi, một cuộc gặp gỡ, một biến cố, thậm chí một dấu hiệu nhỏ trên cơ thể, đôi khi cũng mang theo những điều rất sâu mà ta phải đi gần hết nửa đời người mới bắt đầu hiểu được. Người xưa khi nghiên cứu về nhân tướng học, họ không xem bàn tay chỉ là da thịt. Họ gọi đó là tấm bản đồ của vận mệnh. Bởi họ tin rằng mọi trải nghiệm, mọi nghiệp duyên, mọi bài học mà một con người phải đi qua đều ít nhiều phản chiếu lên đôi tay. Và trong rất nhiều dấu hiệu trên bàn tay, dấu chữ X luôn là một trong những dấu hiệu khiến người ta suy ngẫm nhiều nhất. Bởi người mang dấu này thường không sống một cuộc đời quá bình lặng. Họ hay trải qua biến cố sớm hơn người khác. Có người từ nhỏ đã thiếu tình thương, có người lớn lên trong cô đơn, có người chưa bao giờ thật sự được sống cho chính mình. Cuộc đời họ thường giống như một hành trình dài của chịu đựng. Mà lạ lắm con à, càng là người sống tử tế, lại càng dễ mang nhiều vết thương trong lòng. Có những người mang chữ X rất dễ xúc động trước nỗi đau của người khác. Họ nhìn thấy ai khổ, lòng họ không yên. Họ nghe một câu chuyện buồn mà đêm về cũng suy nghĩ mãi. Bởi nội tâm của họ thường sâu hơn số đông. Mà người nội tâm càng sâu thì cuộc đời lại càng nhiều suy tư. Có những nỗi đau người ngoài nhìn vào thấy rất nhỏ, nhưng với họ lại day dứt rất lâu. Vì vậy, nhiều người mang dấu chữ X thường sống rất mệt. Mệt không phải vì nghèo, mà mệt vì nghĩ quá nhiều, cảm quá nhiều và giữ quá nhiều điều trong lòng. Trong Phật giáo, không ai đến cuộc đời này mà không có lý do. Mỗi người sinh ra đều mang theo nghiệp duyên riêng. Có người đến để học cách tha thứ, có người đến để trả món nợ tình cảm, có người đến để hiểu thế nào là mất mát. Rồi từ mất mát đó mới học được lòng từ bi. Và những người mang dấu chữ X thường là những người mang bài học lớn hơn người khác. Nên cuộc đời họ
cũng hiếm khi dễ dàng. Nhưng con biết không, điều đặc biệt nhất là sau tất cả những đau khổ ấy, họ thường trưởng thành rất sâu. Họ hiểu cảm giác bị tổn thương nên không muốn làm ai đau. Họ hiểu cảm giác cô độc nên luôn cố gắng lắng nghe người khác. Họ hiểu cuộc đời vô thường nên dần học được cách sống chậm lại. Người càng đau thường càng hiểu đời sâu. Bởi có những bài học không thể học bằng lời nói, mà phải học bằng nước mắt, bằng mất mát và bằng những đêm rất dài không ngủ. Nếu hôm nay con nhận ra mình cũng là một người như thế, thì đừng vội buồn, đừng nghĩ rằng cuộc đời bất công với con. Bởi đôi khi ông trời cho con đi qua nhiều biến cố hơn người khác, không phải để hành hạ con, mà để khiến tâm hồn con trưởng thành hơn. Có những người cả đời sống rất hời hợt, nên họ không bao giờ hiểu được giá trị thật sự của bình an. Nhưng những người từng đau chỉ cần một ngày lòng yên cũng đã biết trân trọng biết bao nhiêu rồi. Con biết không? Có một điều rất lạ trong cuộc đời này. Nhiều khi, người sống tốt nhất lại là người chịu nhiều tổn thương nhất. Người thật lòng nhất lại thường là người bị phản bội nhiều nhất. Và những người mang dấu chữ X trong lòng bàn tay, rất nhiều người trong số họ đã từng sống qua cảm giác đó. Họ không xấu, nhưng thường bị hiểu lầm. Họ không muốn hơn thua, nhưng lại hay chịu thiệt. Họ sống chân thành, nhưng đổi lại là những lần đau lòng rất sâu. Có người hết lòng vì gia đình, đến cuối cùng lại là người cô đơn nhất. Có người hy sinh cả tuổi trẻ cho người mình thương, rồi cuối cùng chỉ nhận lại sự im lặng. Có người cả đời không làm hại ai, nhưng cuộc sống lại liên tục thử thách họ. Và rồi, rất nhiều đêm họ tự hỏi, mình đã làm gì sai? Vì sao sống tử tế mà cuộc đời lại đối xử với mình như vậy? Con à, thầy biết có những nỗi đau khi đi qua rồi vẫn còn đau rất lâu. Đặc biệt là nỗi đau đến từ tình cảm. Bởi người mang chữ X thường sống rất nặng tình. Một khi thương ai là thương thật lòng. Một khi tin ai là tin rất sâu. Nhưng cũng chính vì vậy, khi bị phản bội, họ thường đau hơn người khác rất nhiều. Bề ngoài họ im lặng, nhưng bên trong là những vết thương rất khó lành. Có những người sau một lần tổn thương, mất rất nhiều năm mới học được cách cười lại như bình thường. Nhưng con biết không, trong Phật giáo, nghiệp chưa bao giờ là sự trừng phạt. Nghiệp là bài học. Có những linh hồn phải đi qua cô đơn để học cách mạnh mẽ. Có những người phải đi qua phản bội để học cách tỉnh táo. Có những người phải chịu nhiều mất mát để hiểu thế nào là trân trọng. Và những người mang dấu chữ X, rất nhiều người trong số họ đang đi trên hành trình trưởng thành của linh hồn. Nên cuộc đời họ không thể quá dễ dàng. Bởi nếu sống quá bình yên, con người rất dễ ngủ quên trong cảm xúc. Chỉ có đau khổ mới khiến một người thật sự trưởng thành. Chỉ có mất mát mới khiến một người hiểu được giá trị của yêu thương. Chỉ có những đêm khóc trong im lặng mới khiến một người học được cách tự đứng dậy bằng chính đôi chân mình. Có thể bây giờ, con vẫn còn mang trong lòng rất nhiều tổn thương. Có thể, con từng bị người khác phụ bạc, từng bị xem thường, từng bị đối xử bất công, từng cảm thấy mình lạc lõng giữa chính những người thân bên cạnh. Nhưng thầy muốn con nhớ một điều, không phải trời Phật bỏ rơi con, mà là cuộc đời đang dạy con mạnh mẽ hơn. Có những người phải đi qua dông bão rất lớn để sau này trở thành nơi bình yên cho người khác. Và cũng có những người vì từng đau quá nhiều nên sau này họ sống rất bao dung. Con thử nhìn lại xem, sau tất cả những gì mình từng trải qua, con hôm nay có phải đã hiểu đời hơn trước không? Có phải con không còn dễ tin người như xưa, nhưng lại biết thương người hơn trước? Có phải con không còn thích hơn thua, mà chỉ mong lòng mình được bình yên? Nếu đúng là như vậy, thì những đau khổ con từng đi qua không hề vô nghĩa. Nó đang biến con thành một phiên bản sâu sắc hơn. Và nếu con từng sống rất tử tế, nhưng vẫn chịu nhiều đau khổ, hãy để lại một câu, con đã từng đau, nhưng vẫn chọn sống thiện lành. Để những người giống con biết rằng họ không cô độc trên hành trình này. Con biết không, có những người chỉ cần nhìn ánh mắt của người đối diện là đã cảm nhận được họ thật lòng hay giả dối. Có những người chưa cần ai nói nhiều, nhưng trong lòng đã thấy bất an. Và lạ lắm, rất nhiều lần, linh cảm của họ lại đúng. Người mang dấu chữ S trong lòng bàn tay thường có một khả năng rất đặc biệt, đó là trực giác mạnh. Không phải mê tín, mà là một dạng cảm nhận rất sâu bên trong tâm thức. Họ thường nhạy với cảm xúc xung quanh, bước vào một nơi là lập tức cảm nhận được năng lượng ở đó. Gặp một người là trong lòng tự nhiên biết người này nên gần hay nên tránh,
Có những chuyện người khác chưa nhận ra nhưng họ đã linh cảm được từ rất sớm. Đôi khi chính họ cũng không hiểu vì sao mình lại cảm thấy như vậy. Nhưng rồi sau đó, mọi chuyện lại xảy ra đúng như điều họ từng cảm nhận. Bởi người càng sâu nội tâm thì càng nhạy với cuộc đời. Con để ý sẽ thấy, những người sống hời hợt thường rất vô tư, họ ít suy nghĩ nên cũng ít cảm nhận. Nhưng người mang nhiều tổn thương lại thường rất nhạy cảm. Một ánh mắt lạ cũng khiến họ suy nghĩ. Một câu nói vô tình cũng khiến họ buồn rất lâu. Một sự thay đổi nhỏ trong cảm xúc người khác, họ cũng nhận ra ngay. Bởi họ không chỉ nghe bằng tai mà còn cảm bằng tâm. Và cũng vì cảm quá nhiều nên họ thường rất mệt. Có những lúc họ bước vào chỗ đông người mà trong lòng nặng trĩu không rõ lý do. Có khi chỉ nghe ai đó kể chuyện buồn mà họ mang theo cảm xúc ấy suốt cả đêm. Có những người nhìn bên ngoài rất mạnh mẽ nhưng thật ra lại dễ bị năng lượng tiêu cực làm tổn thương hơn ai hết. Người mang chữ X thường giống như miếng bọt biển cảm xúc. Ai đau, họ cũng thấy đau. Ai buồn, họ cũng dễ chạnh lòng. Nên cuộc đời họ rất khó sống vô tâm. Có lẽ vì vậy mà họ thường trưởng thành sớm hơn người khác. Bởi khi cảm nhận quá nhiều, một người sẽ bắt đầu hiểu cuộc đời sâu hơn. Họ hiểu rằng đằng sau một người nóng tính có thể là rất nhiều tổn thương. Đằng sau một người im lặng có thể là những tháng ngày chịu đựng rất dài. Đằng sau một nụ cười đôi khi là một tâm hồn đang rất mệt. Người càng sâu nội tâm càng nhạy với cuộc đời. Nhưng con biết không, trực giác mạnh vừa là món quà, vừa là thử thách. Nếu con không hiểu chính mình, con sẽ rất dễ mệt mỏi, dễ lo âu, dễ suy nghĩ quá nhiều, dễ mang cảm xúc của người khác vào lòng mình. Cho nên, điều người mang chữ X cần học không phải là sống vô cảm, mà là học cách giữ tâm mình bình an, biết lắng nghe trực giác, nhưng không để cảm xúc cuốn mình đi quá xa, biết thấu hiểu người khác, nhưng cũng phải biết thương lấy chính mình. Và nếu con là người hay linh cảm đúng, hay nhìn thấu lòng người, hay cảm nhận rất rõ năng lượng xung quanh, thì có thể con chính là một người mang nội tâm rất sâu. Một người đã đi qua nhiều điều trong cuộc đời, nên tâm hồn cũng trở nên nhạy cảm hơn số đông. Con biết không, có một kiểu người, bề ngoài nhìn rất bình thường. Họ ít nói, ít than phiền, lúc nào cũng cố tỏ ra ổn. Nhưng bên trong lại là một thế giới đầy suy nghĩ và cô đơn. Và rất nhiều người mang dấu chữ X trong lòng bàn tay thường sống như vậy. Không phải vì họ không muốn mở lòng, mà vì họ đã từng mở lòng quá nhiều để rồi nhận lại tổn thương. Có những người sau quá nhiều lần thất vọng, họ bắt đầu chọn im lặng. Không phải vì hết cảm xúc, mà vì không còn biết phải nói cùng ai. Con để ý sẽ thấy, người càng hiểu chuyện, thường càng ít được hiểu. Bởi họ luôn là người lắng nghe người khác, luôn là người chịu đựng, luôn là người cố giữ hòa khí. Nhưng lại hiếm khi có ai hỏi họ rằng, con có mệt không? Người mang chữ S đa số đều có nội tâm rất sâu, mà người nội tâm sâu thường sống rất cô độc. Họ hay cười để người khác yên tâm, hay giấu nỗi buồn sau sự bình thản. Có những đêm, họ thức rất khuya. Không phải vì không muốn ngủ, mà vì trong lòng có quá nhiều điều không biết nói ra cùng ai. Có người cả đời luôn cảm thấy mình lạc lõng, ở giữa đám đông vẫn thấy trống trải, ở bên cạnh nhiều người vẫn thấy cô đơn. Bởi điều họ cần không phải là sự náo nhiệt, mà là một người thật sự hiểu được tâm hồn mình. Nhưng cuộc đời này, tìm được người hiểu mình đôi khi còn khó hơn tìm người yêu mình. Có những tổn thương người mang chữ X không kể. Không phải vì nhẹ, mà vì họ biết có kể ra cũng chưa chắc ai hiểu được cảm giác ấy. Nên họ tập quen với việc tự chịu đựng, tự nuốt nước mắt, tự chữa lành cho chính mình. Và rồi theo thời gian, họ trở thành kiểu người càng đau, càng im lặng, càng buồn, càng cười nhẹ, càng tổn thương, càng tỏ ra bình thản. Nhưng con biết không, sự cô độc đó không phải là hình phạt. Đôi khi, đó là cách cuộc đời giúp một linh hồn trưởng thành. Bởi có những người, nếu không đi qua cô đơn, họ sẽ không bao giờ hiểu được chính mình. Có những người, nếu không từng bị bỏ lại, họ sẽ không học được cách tự đứng dậy. Và cũng có những người, chính nhờ đi qua những năm tháng lạc lõng nhất, mà sau này họ trở thành người thấu hiểu nỗi đau của người khác nhất. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn thường cảm thấy mình cô độc, thì đừng vội nghĩ rằng không ai cần mình. Cũng đừng nghĩ mình khác biệt nên không thuộc về nơi nào. Không phải đâu con, chỉ là linh hồn con trưởng thành sớm hơn người khác. Nên con nhìn cuộc đời sâu hơn, cảm mọi thứ mạnh hơn và cũng đau nhiều hơn.
Nhưng rồi sẽ đến một ngày, con hiểu rằng chính những năm tháng cô độc ấy đã tạo nên một con người rất sâu sắc, một con người biết yêu thương, biết lắng nghe, biết trân trọng bình an và biết ôm lấy nỗi đau của người khác bằng một trái tim rất dịu dàng. Có thể bây giờ, con vẫn chưa thật sự hạnh phúc, nhưng thầy tin, sau tất cả những gì con từng chịu đựng, rồi sẽ có ngày con không còn sợ cô đơn nữa, bởi lúc đó con đã học được cách trở thành nơi bình yên cho chính mình. Con biết không, có những nỗi đau khi đi qua rồi, người ta vẫn không hiểu vì sao chuyện đó lại xảy ra với mình. Vì sao mình sống tử tế mà vẫn bị phản bội? Vì sao mình hết lòng yêu thương mà cuối cùng lại bị bỏ lại phía sau? Vì sao có những mất mát đến bất ngờ đến mức một người mất rất nhiều năm vẫn chưa thể nguôi ngoai? Và những người mang dấu chữ X trong lòng bàn tay, rất nhiều người trong số họ đều từng đi qua những biến cố rất lớn. Có người mất người thân từ sớm, có người tan vỡ trong tình cảm, có người từng tin ai đó bằng cả trái tim, để rồi bị tổn thương đến mức không còn dám tin thêm lần nào nữa. Có người đang yên ổn, bỗng cuộc đời đổi hướng hoàn toàn, như thể ông trời bất ngờ lấy đi tất cả. Những người như vậy thường có một khoảng thời gian họ sống trong hoang mang rất lớn. Họ không hiểu mình đã làm gì sai. Mình sống hiền lành như vậy, vì sao cuộc đời lại bắt mình đau nhiều đến thế? Con à, có những câu hỏi không thể trả lời bằng lý trí, bởi có những chuyện xảy ra trong đời không chỉ là xui rủi hay ngẫu nhiên, mà là bài học của nghiệp duyên. Trong Phật giáo, nghiệp không phải là sự trừng phạt, nghiệp là sự thức tỉnh. Có những linh hồn, nếu không trải qua mất mát, họ sẽ mãi không hiểu được giá trị của yêu thương. Nếu không từng bị phản bội, họ sẽ không học được cách nhìn người. Nếu không từng rơi xuống tận đáy đau khổ, họ sẽ không bao giờ biết mình mạnh mẽ đến mức nào. Cho nên, có những biến cố xuất hiện không phải để hủy hoại con, mà để thay đổi con. Thầy từng gặp nhiều người trước biến cố họ sống rất khác. Họ nóng tính hơn, hiếu thắng hơn, tin người mù quáng hơn, sống vì cảm xúc nhiều hơn. Nhưng sau một lần đau rất lớn, họ bắt đầu thay đổi. Họ sống chậm lại, biết quý trọng bình an hơn, biết thương cha mẹ hơn, biết im lặng trước những chuyện không đáng. Và đặc biệt, họ bắt đầu hiểu rằng cuộc đời này không có gì tồn tại mãi mãi. Con biết không, đôi khi chính nỗi đau lớn nhất lại là thứ cứu một con người tỉnh ra. Có người phải mất đi một mối quan hệ mới học được cách yêu bản thân. Có người phải trắng tay mới nhận ra điều gì mới thật sự quan trọng. Có người phải đi qua cô đơn rất dài mới học được cách trở về với chính mình. Cho nên, nếu hôm nay con đang mang trong lòng một vết thương nào đó, thì đừng vội nghĩ cuộc đời này bất công với con. Biết đâu, đó chính là giai đoạn cuộc đời đang âm thầm thay đổi con. Không phải để con yếu đi, mà để tâm hồn con sâu hơn. Không phải để con gục ngã, mà để con trưởng thành. Nghiệp không làm con khổ, nghiệp giúp con thức tỉnh. Bởi có những người, nếu cuộc đời quá dễ dàng, họ sẽ không bao giờ học được lòng từ bi, không bao giờ hiểu cảm giác của người đau khổ, không bao giờ biết quý sự bình yên giản dị, và cũng không bao giờ trở thành phiên bản sâu sắc nhất của chính mình. Có thể những biến cố con từng đi qua đã lấy mất của con rất nhiều thứ, nhưng thầy tin nó cũng đang âm thầm tạo ra trong con một nội lực rất lớn. Một ngày nào đó, khi nhìn lại, con sẽ hiểu chính những năm tháng đau nhất đã khiến con trưởng thành nhất. Con biết không, khi nghe đến hai chữ căn tu, nhiều người thường nghĩ ngay đến điều gì đó rất huyền bí. Nhưng thật ra, căn tu không phải là phép màu, cũng không phải mê tín, và càng không phải cứ đi chùa nhiều mới gọi là có căn tu. Trong góc nhìn của Phật giáo, người mang căn tu thường là người có một tâm hồn rất đặc biệt. Họ sống mềm hơn, nhạy cảm hơn và dễ rung động trước nỗi đau của người khác hơn. Người mang dấu chữ X trong lòng bàn tay, rất nhiều người trong số họ thường có những nét như vậy. Họ không thích làm hại ai, thấy ai khổ, lòng họ không yên. Đôi khi chỉ nhìn một người nghèo ngoài đường, họ cũng suy nghĩ mãi. Có những người bề ngoài rất bình thường, nhưng bên trong lại luôn có cảm giác muốn sống tử tế hơn mỗi ngày. Họ không thích tranh giành quá nhiều, không thích hơn thua. Càng lớn, họ càng thấy mệt với những ồn ào của cuộc đời. Trong khi nhiều người chạy theo danh lợi, thì họ lại chỉ mong lòng mình được bình yên. Người mang căn tu thường thích sống chậm, thích những nơi yên tĩnh, thích ngồi một mình suy nghĩ. Có những lúc họ không muốn gặp ai cả, không phải ghét con người mà vì tâm họ cần được nghỉ ngơi. Họ mệt với giả dối, mệt với hơn thua,
mệt với những mối quan hệ phải gồng mình để tồn tại. Nên càng trưởng thành, họ càng thích sự đơn giản. Con để ý sẽ thấy rất nhiều người mang dấu chữ X thường thích nghe Pháp, thích nghe những điều nói về nhân quả, về vô thường, về cách chữa lành tâm mình. Bởi sâu bên trong, họ luôn có một cảm giác rất lạ, rằng cuộc đời này không chỉ đơn giản là kiếm tiền rồi già đi, mà con người sinh ra phải có một ý nghĩa nào đó sâu hơn. Nên họ hay suy ngẫm, hay tự hỏi, mình sống như vậy đã đúng chưa? Mình đến cuộc đời này để học điều gì? Mình phải sống thế nào để lòng được nhẹ? Và cũng vì tâm họ sâu như vậy nên họ rất dễ xúc động. Một câu chuyện buồn cũng khiến họ chạnh lòng. Một ánh mắt cô đơn cũng khiến họ suy nghĩ. Có những người nhìn thấy người khác đau mà lòng mình cũng đau theo. Cho nên, người mang căn tu thường không sống vô cảm được, bởi tâm họ rất dễ thương người. Nhưng con biết không, sống như vậy vừa là phước, vừa là thử thách. Bởi người càng sống bằng trái tim thì càng dễ tổn thương, càng hiểu đời thì càng nhiều suy tư. Càng thương người thì càng dễ mang nỗi đau vào lòng mình. Nhưng chính những điều đó lại khiến họ trở thành người sống có chiều sâu hơn số đông. Thầy tin rằng nếu con nghe đến đây mà thấy lòng mình lặng đi một chút thì có thể con cũng là một người như thế. Một người đã đi qua đau khổ nên bắt đầu hiểu giá trị của sự tỉnh thức. Một người không còn muốn sống hơn thua mà chỉ muốn lòng mình được an yên. Và nếu con tin rằng mọi đau khổ trong cuộc đời đều là một bài học để con trưởng thành hơn, hãy để lại một câu: con đang học cách tỉnh thức, để thầy biết ở đây có bao nhiêu người đã từng đau nhưng vẫn chọn sống thiện lành và tử tế với cuộc đời. Con biết không, có những người chỉ cần ai đối xử tốt với họ một chút là họ nhớ rất lâu. Ai thật lòng với họ, họ sẽ thương bằng cả trái tim. Và người mang dấu chữ X trong lòng bàn tay, đa số đều là những người như vậy. Họ sống rất tình cảm. Khi yêu ai, họ yêu thật. Khi tin ai, họ tin rất sâu. Khi giúp ai, họ thường không tính toán. Bởi trong lòng họ luôn nghĩ rằng mình sống tốt với người thì người cũng sẽ sống tốt với mình. Nhưng cuộc đời không phải ai cũng sống bằng trái tim như họ. Nên rất nhiều người mang chữ X đã từng đi qua cảm giác bị phản bội. Đau nhất không phải là mất một người, mà là mất niềm tin. Có những người họ từng tin một người đến mức sẵn sàng hy sinh mọi thứ. Rồi đến cuối cùng, chính người đó lại làm họ đau nhất. Có người bị phản bội trong tình yêu, có người bị lợi dụng trong tình bạn, có người thậm chí bị tổn thương bởi chính người thân của mình. Và điều đau lòng nhất là những người sống thật thường rất khó đề phòng, bởi họ không quen giả dối, nên họ cũng nghĩ người khác sẽ giống mình. Con biết không, người càng sống tình cảm thì khi tổn thương, vết thương càng sâu. Có những người sau một lần phản bội, họ thay đổi hoàn toàn. Họ ít cười hơn, ít tin người hơn và bắt đầu giữ khoảng cách với tất cả. Không phải vì họ lạnh lùng mà vì họ sợ một lần nữa phải trải qua cảm giác đau đến nghẹn lòng. Có những đêm họ nằm im, nhìn trần nhà rất lâu rồi tự hỏi: tại sao mình đối xử thật lòng như vậy mà cuối cùng vẫn bị tổn thương? Con à, cuộc đời này đôi khi rất công bằng theo cách mà ta không hiểu ngay được. Những người sống bằng trái tim thường phải đi qua phản bội để học một bài học rất lớn. Đó là tử tế không có nghĩa là phải hy sinh tất cả. Yêu thương không có nghĩa là quên mất bản thân mình. Tin người không có nghĩa là trao hết trái tim mà không giữ lại điều gì. Bởi nếu con cứ cho đi mãi mà không biết bảo vệ chính mình thì người đau cuối cùng sẽ luôn là con. Cho nên bài học của người mang chữ X không phải là ngừng tử tế, mà là học cách tỉnh táo. Không phải là sống nghi ngờ tất cả, mà là học cách nhìn người bằng cả trái tim và cả lý trí. Có những người bước vào cuộc đời con không phải để ở lại, mà để dạy con trưởng thành. Có những phản bội rất đau, nhưng nếu không có nó, có lẽ con sẽ mãi ngây thơ và tiếp tục trao trái tim mình cho sai người. Thầy biết có những vết thương đến bây giờ con vẫn chưa quên được. Có những cái tên chỉ cần nhớ lại lòng vẫn đau. Có những chuyện con chưa từng kể với ai, chỉ im lặng giữ trong lòng rồi tự mình chịu đựng. Nhưng con biết không, dù người khác có làm con tổn thương thế nào thì cũng đừng vì vậy mà đánh mất sự tử tế của mình. Bởi giữa một thế giới nhiều vô tâm, người vẫn còn giữ được lòng thiện đã là rất đáng quý rồi. Chỉ là từ bây giờ con phải học thêm một điều nữa. Đó là thương người nhưng cũng phải thương lấy chính mình. Sống tốt nhưng đừng để ai xem lòng tốt của con là điều hiển nhiên,
và yêu thương, đừng yêu đến mức quên mất giá trị của bản thân mình. Con biết không, có một điều mà rất nhiều người mang dấu chữ X phải đi gần hết nửa đời người mới bắt đầu nhận ra. Đó là những năm tháng đau khổ nhất thường lại là những năm tháng giúp họ trưởng thành nhiều nhất. Người mang chữ X đa số đều khổ trước. Họ hiếm khi có một tuổi trẻ thật sự dễ dàng. Có người vất vả từ nhỏ, có người lớn lên trong thiếu thốn tình cảm, có người đi qua quá nhiều tổn thương trong chuyện yêu đương, có người mất rất nhiều năm chỉ để học cách đứng dậy sau những lần bị cuộc đời quật ngã. Nhìn bên ngoài, ai cũng nghĩ họ mạnh mẽ, nhưng thật ra không ai biết họ đã từng khóc một mình bao nhiêu lần. Đã từng có những giai đoạn họ cảm thấy cuộc đời quá mệt, mệt vì phải gồng, mệt vì phải chịu đựng, mệt vì luôn là người hiểu chuyện. Nhưng con biết không, điều đặc biệt của người mang chữ X là họ càng đau thì nội tâm càng trưởng thành. Họ không mãi sống trong oán trách, không mãi đổ lỗi cho cuộc đời. Sau rất nhiều biến cố, họ bắt đầu hiểu ra một điều. Không phải mọi thứ đến để làm mình khổ, mà để khiến mình tỉnh hơn. Nên càng lớn, họ càng thay đổi. Nếu lúc trẻ, họ dễ buồn vì lời người khác, thì sau này họ học được cách im lặng. Nếu lúc trước, họ thích hơn thua đúng sai, thì về sau, họ chỉ mong lòng mình được bình yên. Nếu trước đây, họ từng cố làm hài lòng tất cả, thì sau này, họ hiểu. Không cần ai cũng phải hiểu mình. Người mang chữ X sau tuổi trung niên thường sống nhẹ hơn rất nhiều. Không phải vì cuộc đời hết sóng gió, mà vì tâm họ đã khác. Họ không còn cố chấp giữ những điều không thuộc về mình, không còn chạy theo những mối quan hệ làm mình mệt, không còn sống để chứng minh với thiên hạ. Sau rất nhiều đau khổ, thứ họ cần nhất không phải giàu sang, mà là bình an, một bữa cơm yên ổn, một giấc ngủ không phải suy nghĩ quá nhiều. Một cuộc sống đơn giản nhưng lòng nhẹ. Và con biết không, rất nhiều người mang chữ X đến tuổi trung niên, tự nhiên cuộc sống lại bắt đầu ổn hơn. Không phải vì họ may mắn hơn, mà vì sau rất nhiều bài học, họ bắt đầu sống đúng với nhân quả hơn, biết buông hơn, biết đủ hơn, biết quý trọng những điều nhỏ bé hơn. Nên tâm an, thì đời cũng dần an. Có một câu mà thầy rất muốn gửi đến những người đã từng đi qua quá nhiều đau khổ. Có những người, nửa đời đầu dùng để trả nghiệp, nửa đời sau dùng để hưởng phước. Con đừng nghĩ những năm tháng con từng khóc là vô ích. Đừng nghĩ những lần con bị phản bội chỉ toàn là mất mát. Bởi tất cả những điều đó đang âm thầm đổi lấy cho con sự trưởng thành, sự tỉnh thức và một nội tâm mà không phải ai cũng có được. Có thể tuổi trẻ của con không dễ dàng, nhưng rất có thể hậu vận của con lại bình an hơn rất nhiều người. Bởi người từng đi qua giông bão sẽ biết quý ánh nắng. Người từng cô đơn sẽ biết quý một người thật lòng. Người từng mất mát sẽ biết trân trọng những điều giản dị. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn còn đang rất mệt, thì hãy cố thêm một chút nữa. Đừng vội tuyệt vọng. Bởi biết đâu, giai đoạn bình yên nhất của cuộc đời con vẫn đang ở phía trước. Và rồi sẽ có một ngày, con ngồi nhìn lại tất cả những năm tháng đã qua, mỉm cười rất nhẹ và hiểu rằng, hóa ra mọi đau khổ đều đang đưa mình đến một phiên bản tốt hơn. Con biết không, rất nhiều người khi nghe nói về dấu chữ X trong lòng bàn tay thường bắt đầu lo sợ. Họ nghĩ, có phải mình mang số khổ không? Có phải cuộc đời mình sẽ nhiều bất hạnh hơn người khác? Nhưng thật ra, dấu chữ X chưa bao giờ là lời nguyền. Người mang chữ X không phải người xui xẻo. Họ chỉ là những người sống sâu hơn, cảm nhiều hơn và trưởng thành bằng đau đớn nhiều hơn người khác. Trong khi có người sống cả đời chỉ lướt qua cuộc đời một cách hời hợt, thì người mang chữ X lại luôn sống bằng cả trái tim. Họ để tâm đến từng cảm xúc nhỏ. Một lời nói vô tình cũng khiến họ suy nghĩ. Một ánh mắt buồn cũng khiến họ day dứt. Một lần bị tổn thương cũng đủ để họ thay đổi rất nhiều. Nên cuộc đời họ thường mệt hơn. Không phải vì yếu đuối, mà vì cảm nhận cuộc đời quá sâu. Con để ý sẽ thấy những người càng sống nội tâm thường càng ít vô tư. Bởi họ nhìn thấy quá nhiều điều phía sau một câu chuyện. Họ hiểu rằng đằng sau một người lạnh lùng có thể là một tâm hồn từng bị tổn thương. Đằng sau một người im lặng có thể là rất nhiều điều chưa từng kể. Và cũng vì hiểu quá nhiều nên họ thường chọn chịu đựng hơn là làm đau người khác. Người mang chữ X đa số đều như vậy. Họ mạnh theo cách rất âm thầm, không ồn ào, không phô trương, nhưng nội lực bên trong lại lớn hơn rất nhiều người nghĩ. Có những người từng tan vỡ rất nhiều lần, từng mất niềm tin, từng muốn buông xuôi, từng có những đêm khóc đến cạn nước mắt. Nhưng rồi,
họ vẫn lặng lẽ đứng dậy, vẫn tiếp tục sống, vẫn cố gắng tử tế với cuộc đời. Và con biết không, đó mới là kiểu mạnh mẽ đáng quý nhất. Không phải mạnh mẽ của người chưa từng đau, mà là mạnh mẽ của người đã từng tan vỡ nhưng vẫn chọn không làm tổn thương người khác. Có một câu mà thầy rất muốn con nhớ: người mạnh nhất thường là người từng tan vỡ, bởi chỉ người từng đi qua đau khổ mới hiểu giá trị của bình an. Chỉ người từng cô độc mới biết quý một sự chân thành. Chỉ người từng bị phản bội mới hiểu lòng tốt đáng quý đến mức nào. Cho nên, nếu con mang dấu chữ X thì đừng sợ. Đừng nghĩ mình bất hạnh hơn ai. Có thể cuộc đời con khó hơn người khác một chút, nhưng cũng chính vì vậy mà tâm hồn con sẽ sâu sắc hơn, bao dung hơn và trưởng thành hơn. Có những người phải đi qua rất nhiều giông bão mới trở thành ánh sáng cho người khác. Và biết đâu, những năm tháng đau đớn mà con từng trải qua không phải để hủy hoại con, mà để biến con thành một con người mạnh mẽ hơn rất nhiều so với chính con của ngày xưa. Con biết không, sau tất cả những gì cuộc đời bắt con đi qua, điều quan trọng nhất không phải là con đã từng đau bao nhiêu, mà là sau những đau khổ ấy, con có thật sự hiểu mình hơn hay chưa? Rất nhiều người cả đời sống trong mệt mỏi, không phải vì họ khổ hơn người khác, mà vì họ luôn cố trở thành một ai đó để được yêu thương, được công nhận, được xem là thành công. Họ sống để hơn thua, sống để chứng minh, sống để làm hài lòng tất cả mọi người. Ngoại trừ chính bản thân mình, người mang dấu chữ X thường cũng từng sống như vậy. Họ từng cố gắng rất nhiều, cố mạnh mẽ, cố chịu đựng, cố làm người tốt, cố giữ các mối quan hệ dù trong lòng đã rất mệt. Nhưng rồi, sau quá nhiều lần tổn thương, họ bắt đầu nhận ra một điều: có những thứ càng cố giữ càng đau, có những người càng níu kéo càng mất, và có những chuyện buông xuống rồi lòng mới nhẹ được. Con biết không, trưởng thành thật sự không phải là lúc con có nhiều tiền hơn, mà là lúc con học được cách buông bỏ những điều không còn phù hợp với mình nữa. Buông những mối quan hệ khiến lòng mình mệt, buông những hơn thua không đáng, buông cả những tổn thương cũ mà con đã ôm quá lâu. Bởi nếu con cứ giữ mãi, thì chính con là người đau nhiều nhất. Người mang chữ X, đa số đều phải đi một chặng đường rất dài mới học được điều này. Họ từng nghĩ, mình phải cố thêm chút nữa, mình phải hy sinh thêm chút nữa, mình phải chịu đựng thêm chút nữa để giữ một người, giữ một mối quan hệ, hay giữ một cuộc sống mà thật ra đã làm họ kiệt sức từ lâu. Cho đến một ngày, họ mệt quá rồi. Và chính lúc đó, họ bắt đầu thức tỉnh. Họ nhận ra, cuộc đời ngắn lắm, không đáng để sống mãi trong đau khổ, không đáng để cứ chạy theo những người không thật lòng với mình, không đáng để mang hết trái tim đi làm hài lòng thiên hạ, rồi quên mất chăm sóc chính tâm hồn mình. Cho nên, người mang chữ S càng trưởng thành, càng thích sống chậm. Họ không còn thích những nơi quá ồn ào, không còn thích tranh cãi đúng sai, không còn muốn chứng minh mình giỏi hơn ai. Điều họ cần chỉ là một cuộc sống bình yên, một tâm hồn nhẹ, một nơi khiến họ được là chính mình. Và con biết không, có một sự thật rất đẹp mà nhiều người phải đi gần hết đời mới hiểu ra. Đó là con không cần trở thành ai khác. Con chỉ cần trở về đúng với chính mình. Không cần phải sống theo kỳ vọng của thiên hạ. Không cần phải ép mình mạnh mẽ mọi lúc. Không cần phải cố gồng để ai cũng thấy con ổn. Con được phép mệt, được phép nghỉ ngơi, được phép sống chậm lại, được phép chọn bình yên thay vì hơn thua. Bởi cuối cùng, điều quý giá nhất của một đời người không phải là thắng được bao nhiêu người, mà là giữ được sự bình an trong tâm mình. Và nếu hôm nay con đã bắt đầu thấy mệt với những bon chen của cuộc đời, thì có lẽ đó không phải là con yếu đi, mà là tâm con đang đầu thức tỉnh. Con biết không, sau tất cả những gì thầy và con vừa cùng nhau đi qua, từ những tổn thương, những lần phản bội, những đêm cô đơn, cho đến những biến cố khiến con tưởng như không thể đứng dậy thêm lần nào nữa, thì có lẽ điều quan trọng nhất mà con cần nhớ là dấu chữ X không phải lời nguyền. Nó chưa bao giờ là dấu hiệu của một cuộc đời bất hạnh, mà đôi khi đó lại là dấu hiệu của một linh hồn đã đi qua rất nhiều bài học lớn. Một người sống sâu hơn số đông, cảm nhiều hơn số đông và trưởng thành bằng đau đớn nhiều hơn số đông. Người mang chữ S thường không có cuộc đời quá dễ dàng, nhưng chính vì đi qua nhiều giông bão nên họ hiểu lòng người hơn, bao dung hơn và biết trân trọng bình an hơn. Có những người phải đi qua rất nhiều mất mát mới học được cách yêu thương đúng, phải đi qua cô đơn mới học được cách quay về với chính mình.
phải từng tan vỡ mới hiểu rằng điều quý giá nhất không phải là được nhiều người yêu quý mà là lòng mình được bình yên. Con biết không, rất nhiều người nhìn vào những đau khổ mình từng trải qua rồi nghĩ ước gì cuộc đời mình đừng khổ như vậy. Nhưng nếu thật sự chưa từng đau, liệu con có trở thành con của ngày hôm nay không? Liệu con có biết thương người hơn không? Liệu con có hiểu cảm giác cô độc của người khác không? Liệu con có biết quý một sự chân thành không? Có thể, chính những điều làm con đau nhất lại đang tạo ra phiên bản sâu sắc nhất bên trong con. Cho nên, đừng oán trách những năm tháng khó khăn đã qua. Bởi biết đâu, đó chính là quãng thời gian cuộc đời âm thầm rèn luyện tâm hồn con. Những năm tháng đau khổ không hề vô nghĩa. Có những người càng đi qua giông bão, càng trở nên dịu dàng. Càng từng tổn thương, càng sống tử tế. Càng hiểu đời, càng không muốn làm đau ai nữa. Và đó mới là vẻ đẹp thật sự của một tâm hồn trưởng thành. Con à, nếu hôm nay con vẫn còn đang mang trong lòng những vết thương chưa lành, thì hãy nhớ, không sao cả. Con không cần phải mạnh mẽ mọi lúc, cũng không cần phải ép mình ổn ngay lập tức. Chỉ cần mỗi ngày nhẹ lòng hơn một chút, biết thương mình hơn một chút, biết buông những điều không còn phù hợp hơn một chút. Như vậy, đã là rất tốt rồi. Có thể có lúc con nghĩ mình bị cuộc đời bỏ quên. Nhưng không, chỉ là trời Phật đang dạy con trở thành phiên bản mạnh mẽ hơn. Một phiên bản không còn sống vì hơn thua, không còn chạy theo những điều làm mình mệt mỏi, mà học cách sống tỉnh thức, sống bình an và sống thật với chính trái tim mình. Và rồi sẽ có một ngày con nhìn lại tất cả những đau khổ đã qua, mỉm cười rất nhẹ và hiểu rằng hóa ra mọi chuyện đều có lý do. Những mất mát ấy đã giúp mình trưởng thành. Những tổn thương ấy đã giúp mình hiểu thế nào là yêu thương. Và khi đó, con sẽ không còn trách cuộc đời nữa, mà bắt đầu biết ơn vì chính những điều từng làm con đau đã giúp con trở thành con người của hôm nay. Nếu con cảm nhận được điều gì đó chạm đến lòng mình trong video này, hãy để lại một câu: con chọn sống tỉnh thức và đi đúng con đường của mình. Để thầy biết, ở đây có bao nhiêu người đã từng đi qua đau khổ, nhưng vẫn chọn sống thiện lành. Và đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ video này đến những người đang mang nhiều nỗi niềm trong lòng. Biết đâu, họ cũng đang cần một lời chữa lành, giống như con hôm nay.